Xin kính chào quý bà con và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng thứ Sáu ngày 3 tháng 4 năm 2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con bản tin cập nhật nhanh về diễn biến mới nhất của thị trường hồ tiêu trong nước và thế giới. Những thông tin sau được tổng hợp từ nguồn tham khảo thực tế trong sáng nay, nhằm giúp bà con có thêm cơ sở theo dõi xu hướng giá và chủ động kế hoạch bán hàng phù hợp. Sau nhịp điều chỉnh giảm trong những ngày trước, thị trường hồ tiêu trong nước sáng nay đã xuất hiện tín hiệu tăng nhẹ trở lại tại một số khu vực trọng điểm. Mặc dù mức tăng chưa lớn, nhưng đây được xem là dấu hiệu cho thấy thị trường đang dần ổn định sau giai đoạn biến động tương đối mạnh trong ngắn hạn. Trong khi đó, giá tiêu trên thị trường thế giới và giá xuất khẩu của Việt Nam vẫn duy trì ổn định ở mặt bằng cao, phản ánh nhu cầu tiêu thụ toàn cầu chưa có dấu hiệu suy giảm rõ rệt. Việc giá trong nước tăng nhẹ trong bối cảnh giá quốc tế không biến động nhiều cho thấy thị trường đang dần tìm điểm cân bằng mới sau giai đoạn điều chỉnh mang tính kỹ thuật. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, biến động trái chiều giữa thị trường nội địa và thế giới trong thời gian gần đây chủ yếu xuất phát từ yếu tố cung hàng trong nước tăng cục bộ khi bước vào cao điểm thu hoạch. Tuy nhiên, khi lực bán có xu hướng chậm lại và nhu cầu thu mua ổn định, giá tiêu nội địa có thể từng bước phục hồi theo tín hiệu tích cực của thị trường xuất khẩu. Bên cạnh đó, mặt bằng giá tiêu thế giới vẫn duy trì ở mức cao so với nhiều năm gần đây, cho thấy triển vọng trung hạn của ngành hồ tiêu vẫn còn dư địa hỗ trợ. Điều này có thể giúp hạn chế rủi ro giảm sâu trong thời gian tới, nếu không xuất hiện biến động lớn từ cung cầu quốc tế. Trong giai đoạn hiện tại, bà con nên tiếp tục theo dõi thêm diễn biến thị trường trong vài ngày tới, đồng thời cân nhắc thời điểm bán phù hợp, tránh bán ra dồn dập khi giá vừa có tín hiệu phục hồi. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước, tại một số kho của các khu vực trọng điểm, để bà con mình tham khảo đi đến quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu Việt Nam. Tiêu đen loại 500g trên lít, 6.000 đô la trên tấn. Tiêu đen loại 550g trên lít, 6.100 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 8.900 đô la trên tấn. Giá tiêu xuất khẩu của Việt Nam hiện vẫn giữ ổn định và chưa có thay đổi so với trước đó. Giá hồ tiêu thế giới. Indonesia. Tiêu đen, 7.115 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 9.374 đô la trên tấn. Brazil. Tiêu đen, 6.050 đô la trên tấn. Malaysia. Tiêu đen, 9.100 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 12.100 đô la trên tấn. Giá tiêu thế giới tiếp tục duy trì ở mức cao và chưa ghi nhận biến động đáng kể, đặc biệt Malaysia vẫn là thị trường có mức giá cao nhất. Giá hồ tiêu trong nước. Đắk Lắk, 139.000 đến 140.000 đồng trên ký. Đắk Nông, 138.000 đến 139.000 đồng trên ký. Gia Lai, 137.000 đến 138.000 đồng trên ký. Phú Yên, 137.000 đến 138.000 đồng trên ký. Kon Tum, 137.000 đến 138.000 đồng trên ký. Đồng Nai, 140.500 đồng trên ký. Lâm Đồng, 140.500 đồng trên ký. Bình Phước, 140.500 đồng trên ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 140.500 đồng trên ký. Bình Dương, 140.500 đồng trên ký. Phú Quốc, 147.000 đồng trên ký. Giá tiêu trong nước tăng nhẹ trở lại ở một số khu vực, phổ biến dao động từ 137.000 đến 140.500 đồng trên ký, riêng Phú Quốc đạt mức 147.000 đồng trên ký, cao hơn so với mặt bằng chung. Diễn biến thị trường hiện cho thấy giá hồ tiêu trong nước đang có dấu hiệu hồi phục nhẹ sau giai đoạn điều chỉnh giảm trước đó, phản ánh lực bán đã phần nào chững lại và thị trường đang dần ổn định trở lại. Trong khi đó, mặt bằng giá tiêu trên thị trường thế giới vẫn duy trì ở mức cao, cho thấy nhu cầu tiêu thụ toàn cầu vẫn tương đối vững và chưa xuất hiện tín hiệu suy yếu rõ rệt về dài hạn. Sự phục hồi nhẹ của giá nội địa trong bối cảnh giá quốc tế giữ ổn định cho thấy thị trường đang bước vào giai đoạn tái cân bằng cung cầu trong ngắn hạn, sau khi chịu áp lực từ nguồn cung tăng cục bộ trong thời điểm thu hoạch. Đây được xem là nhịp điều chỉnh mang tính kỹ thuật, nhằm thiết lập mặt bằng giá phù hợp hơn với diễn biến chung của thị trường xuất khẩu. Trong ngắn hạn, giá tiêu có thể còn xuất hiện những dao động nhất định, tuy nhiên nền giá hiện tại vẫn đang được hỗ trợ bởi yếu tố nhu cầu quốc tế ổn định, vì vậy, nhà vườn nên tiếp tục theo dõi thêm tín hiệu thị trường trong các phiên tới, cân nhắc thời điểm bán hợp lý, tránh tâm lý bán ra dồn dập khi thị trường vừa xuất hiện tín hiệu phục hồi tích cực. Nhìn chung, thị trường hồ tiêu đang bước vào giai đoạn điều chỉnh ngắn hạn nhưng nền giá vẫn duy trì ở mức khá tích cực. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh và sát thực tế để bà con tham khảo mỗi ngày. Xin kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và đạt hiệu quả kinh tế cao.
Hẹn gặp lại quý anh chị trong bản tin giá nông sản tiếp theo.